Còn ở bên đây thì nó sẽ có một vài chân. Và đây là cái chân tín hiệu để nó xác nhận cái tín hiệu hoạt động chế độ tự động. Con này nó có điều khiển từ xa nên là mình phải setup nó, cài nó vào một cái chân tín hiệu nữa thì nó hoạt động được. Hello anh em, hai ngày hôm nay thì mình có phục hồi một cái hệ thống điều khiển của một cái máy phát điện Mitsubishi. Đấy, thì mình sửa máy hoặc là phục hồi máy thì chủ nghĩa là gì ạ? Chủ nghĩa phục hồi zin, nên thường chúng ta sẽ tìm những cái linh kiện zin rồi chúng ta thay, chúng ta có sửa đổi hoặc thay thế thì chúng ta cũng sẽ làm theo cái nguyên bản của máy nhá. Để ít khi mình thay những cái bộ điều khiển lâu ở bên ngoài vào đấy, hoặc là sử dụng cái bộ sử dụng Trung Quốc. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với anh em một số cái mình đã phục hồi con máy Mitsu này. Cái con này thì nó cũng hệ thống điện của nó thì hơi rườm rà một tí, tuy nhiên mình cũng đã phục hồi được rồi nhá. Thì cách làm như nào thì hôm nay mình sẽ chia sẻ. Ở đây là một con máy phát điện của Mitsubishi mà nó sử dụng cả hệ thống ATS luôn. Đấy, nó có rất nhiều cái dây điện như này. Ở đây là mình lược bớt đi rồi nhá. Ở đây nó còn hai cái domino nữa. Hai cái domino nó sẽ kết nối với hệ thống check lỗi, và một cái domino thì kết nối với cái hệ thống điều khiển cái bảng hiển thị bên ngoài. Tức là nó sẽ có một cái bảng điều khiển từ xa, kết nối từ xa. Chính vì thế mà mình đã bỏ những cái phần không quan trọng này rồi, và bây giờ mình sẽ có được những cái đơn giản tinh gọn theo đúng cái thiết kế của máy. Thì phục hồi nguyên trạng của nó bao gồm những cái hệ thống như sau, đó chính là hệ thống ở đây nó sẽ có cảm biến tốc độ vòng quay này. Đấy, em này ở trong này nó sẽ có một cái báo tua ở trong này, báo tốc nhá. Con này là điện nhá, còn con này báo cơ. Đấy, báo điện này thì nó về để nó bảo vệ điều khiển giám sát. Có một số cái thì nó sử dụng một cái tăng đưa ở bên ngoài này, tăng đưa mà nó có cái cảm biến tốc độ ấy, nó ngoài này luôn. Em này thì thiết kế trong này luôn. Cái cảm biến này rất là quan trọng, nếu không có được cái máy nó không thể chạy được đâu nhá anh em nhá. Đấy, thì dòng này nó sẽ có cái thiết kế như này. Mình phục hồi được, mình đã dò được cái dây đó về và đưa vào hệ thống điều khiển. Cái này thì do là bị hư hỏng, cái hệ thống điều khiển nó bị lỗi cái gì đó mà đã có thợ, không biết là thợ bên Việt Nam hay là thợ bên bên Nhật ấy, họ đã can thiệp vô nhưng mà không hoạt động được. Có thể đây là một cái mà người ta can thiệp vô không được nên họ thanh lý luôn. Đấy, thì nó sẽ có mấy cái phần đầu vào mình cũng đã khắc phục và dò ra được cái dây rồi. Hầu hết những cái dây tín hiệu này nó còn nguyên nhé, hầu hết những cái dây tín hiệu còn nguyên. Ở đây mình cũng cắt bỏ mất một số vài cái dây thừa đi rồi để tránh trường hợp là nó bị lộn xộn lẫn lộn ra. Đấy. Ở đây là cái cảm biến báo áp lực của nhớt, và đây là áp lực của nhớt này. Đây là cái dạng switch, cái dây tín hiệu lên. Thì nó thường ấy, con này nó không có dơ le rời rạc nhé. Con này nó không có dơ le rời rạc mà nó sẽ có những cái hệ thống như này. Đấy, chúng ta sẽ mở ra, chúng ta xem cái tổ điều khiển của nó. Ở đây chúng ta thấy là nó sẽ đi một bó dây lên trên này và nó phân chia đi. Hồi đấy thì nó có hai domino và dây rất nhiều. Nhưng mình thấy là những cái dây nó không quan trọng, mình đã bỏ đi rồi. Còn đây là những cái thiết bị quan trọng nhất thì mình chia sẻ với anh em một số cái vị trí để quan trọng để chúng ta sẽ, nếu mà anh em mà gặp phải những cái trường hợp như này anh em có thể dò và làm theo nhé. Ở trên này cái domino này nó sẽ có mấy cái chân tín hiệu ở điện 220 ở cái cầu này, cầu này nhé. Toàn bộ điện 220 ba pha ấy, nó lên đây có chữ cái V2, nó sẽ kéo từ trên, nó kéo từ đâu ạ? Nó kéo từ cái điện ba pha 220 đây. Bây giờ mình chuyển đến 380 rồi thì nó vẫn đưa lên đây nhé. Ở đây là một pha này, và bên cạnh dây đỏ là một pha này, dây đen là một pha này. Đấy, bên này có một dây nữa là một pha nữa, P3 đây là những cái tín hiệu 3 pha 200. Đây là nó đưa vào cái cầu này rồi. Ngoài ra thì trên này nó còn hai cái dây tín hiệu nữa thì mình thấy nó là sẽ có ở đây là nó có cái dây gì đây ạ? Chân com 3 và com 2 này ấy, thì mình hai cái chân này thì nó lại không bị đứt, đây là mình cũng chưa dò nó là cái chân gì. Đấy, còn ở bên đây thì nó sẽ có vài chân. Ở đây là cái chân tín hiệu để nó xác nhận cái tín hiệu hoạt động chế độ tự động. Con này nó có điều khiển từ xa nên là mình phải setup nó, cài nó vào một cái chân tín hiệu nữa thì nó hoạt động được. Ở đây thì có một cái vài cái dây, tín hiệu ở cổng này mình cũng không dò. Nó cũng có 3 pha này anh em này, nó có 3 pha này, nó có 3 pha 200 ở đây nữa. Thì nó sẽ chia làm nhiều đường. Cái đường này có thể là cung cấp cho cái điện của điện lưới vô để nó sẽ biết được máy có nổ hay không. Đây, còn hai cái domino này chúng ta sẽ có một cái là domino toàn bộ là điện dương của mình ở lấy đây này, điện dương mình quy lấy đây nhé, điện dương mình quy đây. Nó có một vài cái dây mình cải tạo mình bỏ đi rồi. Đấy, hai cái dây dương hay âm dương ở đây ấy, thì nó sẽ qua công tắc nguồn ở đây. Mình quy nó lên qua công tắc này, chúng ta bật cái công tắc nguồn này lên thì nó sẽ cấp ra cộng trừ ở đây.
Và sau đó thì toàn bộ cái hệ thống điều khiển này nó hoạt động bằng cái điện 5V nữa. Ở 5V nó có hai cái dây nguồn 5V. Ở đây nó sẽ có cái đường nguồn vô, nó qua cái cục lọc LC này, cục lọc nguồn nhá. Thì từ dương và âm ở đây nó sẽ qua một cục lọc bên dưới này. Đấy, em sẽ nhìn thấy cục lọc ở đây và nó sẽ đi vào cái bo nguồn. Bo nguồn này sẽ tạo ra cái nguồn 5V và nguồn cộng trừ 15V. Đấy, em này thì nó không sử dụng còn cái nguồn cộng trừ 15V mà nó sử dụng cái nguồn 5V cho hai cái bo. Đấy, bo điều khiển là cái bo bên trong nhá, bo giữa này là cái bo điều khiển này. Cái bo ngoài này là cái bo màn hình thôi, nó chỉ là có chức năng nhấn phím và hiển thị. Còn ở đây nó sẽ có một vài cái chân tín hiệu mình có lược bỏ đi bớt rồi. Hầu hết toàn bộ cái chân input là nó nằm ở cái dãy này nhá. Cái dãy có chân input này, đây là dãy input này, nó có cảm biến nước nhớt rồi, mọi thứ nó đi vô đây hết luôn, cả hai cái hàng bên này. Đấy, không, nó chỉ là một hàng thôi. Còn một hàng ở bên dưới này ấy, thì nó sẽ được nối vào cái bo này. Đây bo đây, cái bo này là cái bo module relay nhá. Thì thường chúng ta sẽ thấy là những cái phiên bản những cái máy khác ấy thì nó sẽ dùng những con relay rời rạc. Nhưng mà con này thì nó không sử dụng cái relay rời rạc mà nó sử dụng cả một cái module relay. Tùy theo cái dòng điện sử dụng cho cái phụ tải đấy mà nó lớn hay nhỏ, nó sẽ có con relay khác nhau. Đấy, ở đây là một cái hàng relay này nó sử dụng cho cái hệ thống đèn nhé, đèn báo hệ bên ngoài độc lập. Nó khi mà có báo trạng thái on off hoặc là trạng thái đóng lưới đóng tải ấy, thì nó sẽ đóng cái con relay ở bên ngoài này, hệ thống dàn relay ở đây. Hai con relay này 220 là nó sẽ xác nhận đóng cái khởi động từ, nó sẽ đưa ra cái khởi động từ ở ngoài cái để nó điều khiển. Còn ở dưới này là relay đè và một con relay đè và relay sấy. Relay sấy nhé, nó có cái dòng điện khá lớn 30 mấy ampe. Đấy, và nó được đưa qua cái cổng kết nối đây. Output ở đây nha anh em nhé, output 10, output này. Toàn bộ cái dây to này là cổng output của cái module relay này, và cái dây điều khiển của nó thì nó nằm ở bên dưới. Đấy, nó đi cả một bó dây này, rất là tinh gọn như này luôn. Đấy, thì ở đây thì nó có một vài cái chân thì chia sẻ với anh em. Ở đây nó có cái dây đè mình mới dò ra này. Đấy, cái dây đè đây, nó là cái dây đè cái số 3 từ dưới lên. Đây là dây tín hiệu đè. Đấy. Thì cái bộ này sau khi khắc phục và đi tín hiệu đầy đủ thì nó đã hoạt động bình thường rồi nhá. Đấy, nó đã sử dụng được và mình không phải thay cái bộ điều khiển mới. Đấy, chứ một số anh em có thể là về chúng ta sẽ thấy là cái dây nó rườm rà, nó làm hơi rối như này thì chúng ta sẽ bỏ đi và chúng ta thay cái màn hình khác. Đấy, tuy nhiên thì cố gắng làm thì hơi mất thời gian tí. Tính ra ngày công và cái chi phí để chúng ta phục hồi cái này có thể là bằng chúng ta thay một cái bộ điều khiển của Trung Quốc vào. Tuy nhiên nó sẽ mất cái độ zin của máy đi. Đấy, bây giờ thì nó hoạt động đã ở trong cái trạng thái là zin luôn nhá, zin như là máy phát điện mà mới nhập về thôi, nó không có bị hư hỏng cái gì hết. Đấy, có thể là bị đứt một vài giây hoặc là một vài cái chi tiết nhỏ nhỏ nó bị hư thôi. Đấy, thì bây giờ thì nó đã phục hồi và nó vận hành bình thường. Mình vừa test xong rồi. Đấy, nhưng bây giờ nó đang còn chờ để dọn dẹp vệ sinh và mình sẽ thử tải. Đây là hôm nay mình sẽ chia sẻ cho anh em cái cách này. Mình cũng đã sửa rồi nhá. Những cái bo mạch như này mình cũng đã sửa rồi này. Bo nguồn này thường xuyên sửa này. Cái bo nguồn này nó cũng dễ hư này. Một số cái máy mình nhập về là nó bị hư cái bo nguồn này. Bo nguồn này là cái bo nguồn sung, và nguồn sung và nó có ăn cái dòng cũng khá là lớn nên là nó hay bị hư. Toàn bộ nó cấp nguồn cho cái hệ thống mạch bằng cái nguồn sung này hết luôn nhé. Đấy, relay ở đây nó điều khiển bằng cái mạch nguồn này thôi. Chính vì thế mà ăn dòng khá lớn ở cái bộ nguồn này nên nó cũng dễ bị hư hỏng. Đấy, thường anh em hỏng cái này anh em dục đi, rất là lãng phí luôn, và mình có thể sửa được nhé. Đấy, ngoài cái loại mà của Mitsubishi này ra thì còn một cái vài cái loại nữa của Yanmar rồi các cái hãng khác. Em một số cái mình hầu hết toàn bộ các cái thiết bị mình sẽ phục hồi lại, kể cả hệ thống ATS luôn. ATS của nó chạy điện 200 mình vẫn chuyển đến 380 chạy bình thường nhé. Đấy, để là chia sẻ với anh em. Anh em nào mà gặp phải những cái trường hợp như này thì có thể liên hệ, mình sẽ hỗ trợ tư vấn thêm. Còn nếu mà nó bị hư hỏng thì gửi lên mình sẽ sửa cho anh em. Đấy, ok, và chia sẻ nhanh những cái nội dung ngày hôm nay sẽ làm như này thôi, và mình sẽ kết thúc video ở đây. Cảm ơn anh em đã theo dõi và hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo nhé.